Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 21, thêm một cung tròn trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng thêm một cung tròn trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Search. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Và tiếp đến chúng ta sẽ tạo một biến database. Khai báo một biến áp và mình sẽ thiết lập các thuộc tính của cung tròn. Thuộc tính thứ nhất là tâm của cung tròn. Mình sẽ khởi tạo tâm của cung tròn là một điểm point 3D có tọa độ x, y và z là 10, 10, 0. Thuộc tính thứ hai là bán kính của cung tròn. Mình sẽ khởi tạo bán kính của cung tròn là 20. Thuộc tính thứ ba là góc bắt đầu của cung tròn. Mình sẽ khởi tạo với góc là 0 độ. Thuộc tính thứ tư là góc kết thúc của cung tròn. Mình sẽ khởi tạo với góc là 90 độ. Để thêm một đối tượng vào bản vẽ thì chúng ta phải bắt đầu bằng một transaction. Khai báo một biến block table để mở block table để đọc. Tiếp đến, mình sẽ khai báo một biến block table record để mở block table record model space để ghi dữ liệu. Bây giờ chúng ta bắt đầu thêm đối tượng cung tròn vào block table record.
Thông qua phương thức Open Entity và truyền vào một app. Rồi thêm đối tượng cung tròn vào transaction. Thông qua phương thức Add Newly Created DB Object và truyền vào một app và mình sẽ để giá trị là true ở đây. Sau các bước trên, để có thể thêm đối tượng app vào bản vẽ thì chúng ta cần đóng transaction. Để đóng được transaction thì chúng ta sẽ gọi phương thức commit. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Add App. Các bạn sẽ thấy một cung tròn được thêm vào. Bạn đã viết thành công câu lệnh thêm một cung tròn trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.